Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Hôm nay, Hana xin gửi tới cô bác, anh chị và các bạn một món bánh hấp từ bột nếp và bột gạo. Cách làm thì vô cùng đơn giản, nhưng mà thành phẩm khi ăn thì Hana cảm nhận gần giống như món bánh in. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích, xin mời vào bếp làm cùng với Hana nhé. Trước tiên mình sẽ đi chuẩn bị phần nhân. Hana sử dụng 50g đậu xanh cà. Sau khi vo thật là sạch, ngâm mềm và rửa lại một lần nữa cho thật là sạch. Cho vào chảo, thêm một xíu muối và 400ml nước. Mình sẽ đậy nắp lại và nấu cho tới khi đậu sôi. Sau khi đậu xanh sôi thì mình sẽ dỡ nắp ra, hớt cho thật là sạch bọt. Tiếp tục nấu cho tới khi đậu xanh cạn nước. Khi đậu xanh cạn hết nước thì mình sẽ hạ lửa nhỏ và dùng giá tán mịn đậu xanh. Thêm vào 2,5 muỗng canh đường cát, 1/2 muỗng cà phê nước vani. Mình sẽ khuấy đều, nấu cho đường tan hoàn toàn. Sau khi đường tan hoàn toàn thì mình sẽ pha hỗn hợp gồm có 1 muỗng cà phê bột bắp, nửa muỗng cà phê bột mì và 2 muỗng cà phê dầu ăn. Khuấy đều hỗn hợp lên, cho hết vào chảo đậu xanh. Mình sẽ sên đậu ở lửa vừa và nhỏ, cho tới khi đậu không dính tay thì mình tắt bếp. Khi sên đậu, cô bác, anh chị và các bạn nhớ dùng giá. Mình vừa sên, mình vừa tán nhuyễn đậu ra. Và để đậu cho thật là nguội. Trước khi chia nhân thì cô bác, anh chị và các bạn nhớ nhồi sơ đậu một lần nữa cho đậu thật là dẻo mịn. Mình sẽ chia nhân thành 10 viên, mỗi viên nặng khoảng 15g. Mình vo tròn và ấn hơi dẹp, để một chút mình để vô khuôn cho dễ. Xong phần nhân thì mình sẽ đi chuẩn bị phân bột. Hana sử dụng 150g bột gạo, 65g bột nếp và 1 muỗng canh đường cát. Cô bác, anh chị và các bạn xài đường nhuyễn thì mình rây sẽ dễ dàng hơn. Tiếp tục cho từ từ 80g nước ấm vào bột. Mình vừa cho mình vừa khuấy. Nếu cô bác, anh chị và các bạn có nước hoa bưởi, mình sẽ cho vào phần bột và mình bớt phần nước lại thì bánh ăn càng ngon hơn. Thêm vào 1 muỗng cà phê dầu ăn. Sau đó dùng hai tay, mình vừa xoa bột, mình vừa chà, giúp cho bột được tôi mịn ra.
Bột đạt là khi cô bác nắm khối bột trong tay mà bột không bị rời ra. Nếu khô, cô bác, anh chị và các bạn có thể cho thêm một xíu nước. Và mình sẽ dùng rây để rây đều cho bột mịn thêm một lần nữa. Để tạo hình bánh, Hana sử dụng khuôn bánh trung thu 50g. Vì phần bột này không có độ kết dính cao, nên khi cô bác nhấn khuôn thì phần bột có thể bị dính vào khuôn. Nên Hana sử dụng thêm một miếng màng bọc thực phẩm để lót trong khuôn. Để cho bột bánh được dàn đều khuôn thì cô bác, anh chị và các bạn mình sẽ cân sẵn 2 chén, mỗi chén 13g bột. Sau đó mình sẽ cho từng lớp bột vào. Đặt viên nhân vào chánh giữa, dùng muỗng dàn đều nhân ra và tiếp tục cho phần bột còn lại lên trên, dùng muỗng dàn đều ra và ém cho bột hơi chặt lại. Mình sẽ nhấn khuôn một cách nhẹ nhàng. Cô bác, anh chị và các bạn đừng dùng lực nhiều quá, vì làm như vậy bánh không nở hết. Phần bánh sẽ bị cứng, ăn không được xốp. Mình sẽ tiếp tục làm như vậy với phần bột còn lại cho tới hết. Trước khi tạo hình, cô bác, anh chị và các bạn nhớ bắt sẵn một xửng nước sôi. Khi nước sôi, mình cho xửng bánh lên hấp 20 phút ở lửa vừa. Trong khi hấp khoảng 2-3 phút, cô bác, anh chị và các bạn nhớ dỡ nắp một lần để tránh phần bánh bị phù, biến dạng không đẹp. Sau khi hấp đủ 20 phút thì mình sẽ dỡ nắp ra và để bánh cho thật là nguội. Và đây là thành phẩm bánh của Hana sau khi để thật là nguội. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích, mình có thể trang trí một ít màu đỏ phần giữa nhụy hoa. Nếu không thích, mình có thể bỏ qua. Bánh rất là tơi xốp, mềm dẻo, không bị cứng. Thành phẩm Hana ăn cảm thấy gần giống như món bánh in của Việt Nam. Hy vọng cô bác, anh chị và các bạn sẽ thích những gì Hana chia sẻ. Nếu thích, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn. Mỗi tuần, Hana chia sẻ món ăn vào thứ Ba và thứ Sáu trên kênh Cooking with Hana Phung và thứ Bảy trên kênh Món Ngon cùng Hana Phung. Hana sẽ chia sẻ món mặn, chay hoặc là mẹo nấu ăn.
Cảm ơn cô bác, anh chị và các bạn đã xem.